Cái dĩa sườn non tàu hũ ki mình chiên giòn này nghe các bạn, tàu hũ ki khô ha. Thì nhiều người thì gọi là sườn non ha, hoặc là thịt lát gì đó các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn ha, màu rất là bắt mắt luôn. Mình chấm với lại cái nước tương này nè các bạn. Các bạn có thể chấm với lại tương ớt ha, hoặc là tương xứ muội ha, hoặc là mình có thể mình ăn không cũng vẫn được nha các bạn. Để mình chấm thử với lại cái miếng nước tương xứ muội này có như thế nào ha. Rồi cái sườn non này thì nó hơi mặn mặn ha, nó hơi cay cay ha. Chấm với lại tương xứ muội này nè các bạn. Tương xứ muội mình là tương ngọt đó nha các bạn ha. Nó hơi ngọt ngọt ha, nó có mùi thơm nữa các bạn, ăn rất là bắt. Cái món này các bạn có thể ăn chung với cơm ha, hoặc là các bạn có thể làm cái món ăn chơi cũng rất là ngon nha các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là tàu hũ ki ha, tàu hũ ki khô chiên giòn. Cái này mình đã, còn nhiều người thì có người ta thì gọi là sườn non á các bạn, mỗi người kêu mỗi khác ha. Cái này là mình có đây là 3 miếng nè các bạn, mình đã ngâm rồi ha, ngâm mình đã xé sẵn ra như thế này rồi nè các bạn. Rồi bây giờ gia vị chúng ta cần có là muối ha, bột ngọt, đây là tương ớt nha các bạn, nhưng mà nó không có cay ha. Đây là màu điều, đây là ớt khô nè các bạn, ớt khô mình làm nhà đó các bạn. Bây giờ mình tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ cái phần muối với lại bột ngọt thì mình đã để vô đây rồi, mà nãy mình quên quay lại cho các bạn xem ha. Bây giờ mình để vô đây là 1/4 muỗng cà phê muối nha các bạn, lại 1/4 muỗng cà phê bột ngọt ha. Bây giờ mình sẽ cho ớt vô đây ha, nếu các bạn muốn cay nhiều thì các bạn để ớt ha, còn các bạn không có ăn cay thì các bạn khỏi để ớt nha. Mình sẽ cho vô đây nửa cái muỗng này nè, ớt ha. Và 1 muỗng dầu điều các bạn, mình để dầu điều vô á, mình tạo cái màu cho nó đẹp ha. Và đây là tương ớt, mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn, là 2 muỗng nha các bạn. Mình chỉ tạo cái này nó tương ớt này nó không cay, cho nên mình tạo cho cái màu nó đẹp thôi. Chỉ có ớt khô của mình á, ớt bột kia của ớt bột của mình thì nó cay, mình để ít thôi. Các bạn ướp xong các bạn để trong vòng 5 phút nha các bạn, cho nó thấm gia vị vô đây ha. Rồi mình sẽ đem chiên nha các bạn. Rồi trong khi mình đợi cho cái phần tàu hũ ki này của mình nó thấm ha, giờ mình sẽ bắt cái chảo lên ăn mình đem chiên nó nha các bạn. Giờ mình sẽ cho dầu vô. Các bạn cho dầu hơi nhiều ha, hơi nhiều một xíu nữa mình chiên nó sẽ ngon và giòn hơn nha các bạn. Rồi bây giờ cái chảo dầu của mình nó nóng rồi nè các bạn. Các bạn thấy mình để cái đũa thì nó sôi lên ha. Giờ mình sẽ cho cái phần tàu hũ ki của mình, tàu hũ ki khô của mình vô đây ha. Đó, các bạn thấy không? Mình xé những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn rồi nè các bạn. Mình ăn nó dễ.
chiên các bạn để lửa lớn ha, mình chiên nó mau giòn ha, là về những cái này của mình nó sẽ không có thấm dầu bao nhiêu nha các bạn. Các bạn chiên lửa nhỏ ha, nó rất là rút dầu, nó hao dầu dữ lắm nha các bạn. Nó lên cái màu vàng đẹp nha các bạn, mà nó chưa có giòn ha. Cái này mình làm như thế này ha, mình ăn mình thay cho cái món mặn ha các bạn ha. Mình ăn với cơm ha, hoặc là mình ăn chơi cũng được các bạn, tại vì mình ướp cho nó vừa ăn nó không có mặn quá, cho nên mình ăn chơi cũng vẫn được ha. Các bạn để cho nó càng vàng là nó càng giòn nha các bạn, mà các bạn đừng có để cho nó vàng quá ha, vàng quá thì nó sẽ dễ bị khét ha. Bây giờ mình nó vàng như thế này nè các bạn, mình sẽ gấp ra ha. Giờ mình để qua một cái dĩa có giấy thấm dầu nè, để nó rút bớt dầu của mình đi. Các bạn đem nó ra, nó còn nóng á ha, thì nó để tới nó nguội là nó giòn là vừa đó các bạn. Các bạn để mà nó tới mà nó giòn trên lò bếp mình ha, thì nó sẽ đem xuống thì nó sẽ bị dễ bị khét á, nó màu vàng hơn, nhiều hơn nữa nha các bạn. Các bạn xé ra càng hỏng là các bạn chiên càng giòn nha. Cái món này á mình có thể chiên mình làm xong ha, cái mình để cho nguội các bạn đem để vô hộp ha, các bạn cất trong tủ lạnh á, mình có thể ăn được vài ngày nha các bạn, mình cũng có thể để được khoảng 1 tuần lại ha. Cái món tàu hũ kia mình chiên giòn này các bạn ướp cái này ha, các bạn đừng để đường nha, các bạn để đường thì nó sẽ bị khét đó ha. Rồi nè các bạn, mình đã chiên xong rồi nè các bạn đó, các bạn hấp dẫn không, màu rất là đẹp luôn. Bây giờ mình sẽ cắn thử thì nó có giòn vậy ha. Nó rất là giòn nha các bạn nha, nó nguội rồi, nó rất là giòn mà nó cần hơi mặn mặn ha, nó hơi cay cay nữa các bạn, ăn rất là bắt mắt, ăn rất là bắt cơm. Và giờ cái món tàu hũ kia mình chiên giòn của mình đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình, chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.